Chào mừng các bạn quay lại với kênh của Hà. Hà xin phép giới thiệu đến cả nhà bộ phim cổ xưa có cái tên khá là kỳ cục đối tượng ham muốn ít người biết đến. Bối cảnh của phim là ở Pháp trong thời gian diễn ra các vụ hỗn loạn và bạo lực. Matthew, một đại gia lớn tuổi và cô đơn. Ông đi thăm người anh họ của mình đang làm việc tại tòa án. Sau đó, cả hai về nhà của Matthew để dùng bữa. Tại đây, anh gặp Conchita, người hầu gái mới. Cô gái không giỏi làm công việc hầu bàn nhưng lại giỏi liếc mắt đưa tình ông chủ. Nhìn bàn tay bút xanh kia, trong lòng Matthew dần nảy sinh hứng thú với người đẹp. Không thể chờ đợi lâu hơn được nữa, tối đó ông chủ gọi ngay cô hầu gái lên phòng mình phục vụ. Em tên gì? Conchita, cái tên rất đẹp. Em làm vũ công nghèo ở Paris, nhảy múa cong cả cái mông mà không đủ tiền để sống. Đâu cần phải làm gì nhiều, chỉ cần vậy thôi là đủ sống em ạ. Né tránh nụ hôn sỗ sàng từ Matthew, Conchita miệng tươi cười nhưng chân bước vội ra khỏi phòng ông chủ. Thế là cô gái đã bỏ việc mà ông chủ cũng chẳng bận tâm gì cho lắm. Con cá này rời đi thì sẽ có một con khác tự nguyện đến cắn câu thôi, lo gì. Chiều hôm đó, ông đủng đỉnh đi dạo. Khi đến công viên, ba thằng oắt con ở đâu xông ra, túm áo ông đòi quà. Lạ cái là, chấn lột kiểu gì mà nhất quyết không lấy hết ví tiền. Những tên cướp tử tế chỉ đòi xương $800. Sau vụ cướp yên bình một cách kỳ lạ, Matthew đi uống cà phê ở một quán ngoài trời. Cô hầu gái lại đến cùng với ba tên thanh niên ông vừa gặp ở công viên. Nàng tinh nghịch nói với ông, bọn họ chỉ muốn xin ông một ít tiền mua vé tàu về thăm mẹ. Trước khi rời đi, cô gái giả vờ đánh rơi chiếc khăn tay cho ông già cô đơn. Thế là cá đã cắn câu. Không thể quên được bóng hình cô gái, Matthew quyết định đến Paris thăm Conchita. Khi biết anh chính là người cho con gái bà tiền, mẹ Conchita nhiệt liệt chào đón thần tài đến nhà. Matthew quyết định rút hầu bao nhiều hơn để giúp đỡ gia đình cô gái. Thấy tiền sáng mắt, bà mẹ rời đi để lại không gian riêng tư cho cả hai người. Không biết làm mẹ kiểu gì, sao mà giống má mì quá vậy ta ơi. Conchita lại kích vào chỗ thích của Matthew khiến ông say đắm. Ông đã bị cô gái mê hoặc và đến thăm cô gái gần như mỗi ngày. Cô nàng thì như mèo vờn chuột, lâu lâu giải cho Matthew một ít thính rồi lại chuồn đi. Conchita cứ đu đưa mỗi ngày trước mặt Matthew, ngay gần trước mắt nhưng xa tận chân trời. Cái gì khó nắm bắt cũng làm cho con người ta mê đắm không thôi. Một hôm ông hỏi Conchita lý do vì sao lại khư khư giữ mình như vậy. Cô gái thú nhận nàng là một trinh nữ. Ôi, mừng còn hơn bắt được vàng. Ông già giàu có muốn mang ngay kiệu hoa rước cô về làm bà chủ. Matthew đưa cho mẹ của cô gái một mớ tiền và hứa rằng sẽ yêu thương bao bọc cho cả hai mẹ con họ nếu ông lấy được nàng. Thế nhưng điều ông nhận lại là một bức thư của Conchita. Nàng khóc lóc y ôi rằng nàng không bán thận gì ở đây hết. Tại sao anh lại bỏ tiền ra để mua em? Đáng lẽ nàng sẽ trao không anh 1.000 lượng vàng. Nhưng vì anh xúc phạm nàng nên nàng không muôn sờ bên anh nữa. Đau đầu vì sự khó đoán của người yêu, Matthew vò nát bức thư và trở về nhà thì đúng thật là cô gái đã bỏ đi. 2 tháng sau là chuỗi ngày mệt mỏi của Matthew, anh như bị dính bùa yêu. Người anh họ khuyên ông nên gặp gỡ những người phụ nữ khác nhưng ông không đồng ý. Tình cờ là Conchita đang làm tiếp tân tại đó. Gặp lại Matthew, nàng rất xúc động. Khi hai người đang trò chuyện, người quản lý quán cà phê cắt ngang, vì không muốn Conchita mất tập trung vào công việc của mình. Đột nhiên, Conchita cởi bỏ tạp dề và quyết định nghỉ việc. Khi cả hai ra ngoài, cô nàng giải thích rằng cô đã rất tức giận với anh trong suốt 2 tháng họ không gặp nhau, nhưng rốt cuộc cô vẫn không thể từ bỏ được anh ấy. Cả hai rủ nhau về căn biệt thự ở nông trang của Matthew nghỉ dưỡng. Ở đó, Conchita đã nhìn thấy ảnh người vợ đã mất 7 năm về trước của Matthew. Đôi uyên ương quấn quýt bên nhau không rời và trao cho nhau những cục đờm béo ngậy. Các bạn có nhận thấy nhân vật Conchita do hai diễn viên nữ khác nhau thủ vai không? Đây là ý đồ nghệ thuật của ông đạo diễn. Ông cho rằng cô gái này là một cô nàng khó đoán. Nàng trong suy nghĩ của anh già Matthew và thực tế là hai con người hoàn toàn khác nhau. Cô gái vừa mới 1 phút trước còn hào phóng ban tặng cho Matthew 2 quả cam sành. 1 phút sau nàng đã trở mặt la lên rằng em nào có tâm trạng để mần việc đó. Điên máu vì căng thẳng của thằng em leo thang, anh già tấn công Conchita nhưng việc công thành không được thành công. Cô nàng vận một cái quần có 100 cái dây cột. Matthew có tỉ mẩn gỡ cả đời chắc cũng không xong. Đoạn này Hà thấy anh giai ảnh thiếu máu não hay sao mà ngu thế. Gặp Hà là Hà lấy cái kéo cắt một phát cho nhanh, hơi đâu mà gỡ phải không các bạn. Thế mà trong phim, ông đạo diễn bắt anh kia cam chịu với đôi mắt ngấn lệ. Hài vãi. Cô người yêu bé nhỏ lúc này thỏ thẻ. Nàng làm như vậy chỉ vì lo lắng khi Matthew có được thứ anh cần, anh sẽ bỏ rơi cô. Anh cứ ở bên em, cơm không ăn thì gạo còn đó, có gì mà phải vội. Treo một miếng mỡ ở trước miệng mèo cả năm nay thế méo nào, mà anh già Matthew chưa bao giờ la liếm được tí nào, thương thật. Một trải nghiệm thật là đau lòng hết sức. Đột nhiên, có một tiếng động lớn dưới đường phố khiến cả hai sợ hãi.
lại một vụ tấn công của những kẻ bạo loạn trên đường phố. Conchita vội vã rời khỏi phòng và mở cửa cho người bạn của cô vào nhà. Matthew lúc này đã hết kiên nhẫn, anh đuổi thẳng cổ bọn họ ra khỏi nhà mình và không hẹn ngày gặp lại. Một thời gian sau, Conchita và mẹ bị trục xuất trở lại Tây Ban Nha, quê hương của họ. Matthew không thể quên được người yêu cũ, anh mò đến Tây Ban Nha để tìm cô gái. Gặp lại người yêu trong một câu lạc bộ, biết được công việc của nàng là nhảy múa mua vui cho những người đàn ông ở đó. Cả hai đã cãi nhau rất nhiều. Cuối cùng, cô gái khẳng định là nàng rất yêu anh và đổ lỗi cho anh già đã bỏ rơi cô. Chính anh đã đẩy cô vào hoàn cảnh này. Tình yêu đúng là liều thuốc lú, Matthew lú lẫn tin vào những lời Conchita vừa nói. Anh nhanh nhảu bỏ tiền ra để bù đắp cho nàng. Chẳng bao lâu sau, Matthew đã mua cho nàng một ngôi nhà tuyệt đẹp. Để vui lòng người đẹp, anh trao nàng chìa khóa và toàn bộ giấy tờ nhà cho nàng đứng tên. Conchita sau khi nhận được nhà đã trở mặt và xua đuổi Matthew. Cô tàn nhẫn nói với anh rằng toàn bộ thời gian họ ở bên nhau, cô chỉ lợi dụng anh mà thôi, ở bên cạnh anh làm cô mắc ói. Để khiến cho Matthew đau khổ hơn, cô gái đã công khai thân thiết với cậu bạn trai khi ông vẫn còn đang ở đó. Ngày hôm sau, cô gái đến nhà Matthew để chọc tức anh. Hết chịu nổi, anh già tán cho phải phát dụng hết cả cánh của con búng bà láo lếu. Cô gái nói rằng, hôm qua chỉ là một màn kịch nhỏ cô bày ra để làm cho tình yêu của hai người thêm thi vị mà thôi. Sau đó, Matthew rời khỏi nhà để mua vé tàu trở về nhà ở Paris. Trên chuyến tàu đó, anh gặp Conchita, cô gái bám đuôi bị anh quất cho một số nước vào người ướt nhẹp. Anh tức giận leo lên tàu và kể cho những người xung quanh nghe về sự tích tình cảm lâm ly bi đát của hai người. Đang cao hứng thì cô nàng quay lại trả đũa anh. Hai đứa cứ thế xách nhau vào phòng tắm. Một lúc sau, cặp đôi đi ra và dường như họ đã làm hòa. Thực tế có những cặp đôi cứ ở bên nhau là làm khổ nhau, nhưng họ lại không thể rời xa. Lạ thế chứ. Và cái kết phim mới thật sự thốn. Cuối phim, cặp đôi đang đi mua sắm tại một trung tâm và bùm, một quả bom phát nổ tiễn bay màu một lúc hai nhân vật chính của bộ phim. Đây là bộ phim cuối cùng của ông đạo diễn. Ổng cho nhân vật chính tiêu tùng cũng giống như cách mà sự nghiệp của ông tiêu tùng vậy. Thật là một bộ phim hài hước nhưng kết nhảm hết sức, Hà không bình luận thêm gì ở đây nữa. Các bạn hãy xem phim và tự cảm nhận về bộ phim này nhé. Cả nhà hãy like và đăng ký cho kênh của Hà nha. Chỉ mất ít phút của các bạn nhưng điều này là cực kỳ có ý nghĩa với Hà. Cảm ơn cả nhà và mến chào tạm biệt.